say perfect is that 한국말 하셔야 돼요. 한국말로 해야 되나? 근데 그래야 제가 통역해요. 펄 브랜딩 훨씬 여기가 오늘 수업이라고. hôm nay mình sẽ học môn quy trình phối trộn than. 그리고 저는 그 발전사에 올해 연말 되면 20년째 근무하는 사람입니다. Thầy đã làm việc đến năm nay là 20 năm trong nhà máy phát điện than. 그리고 사실 지금 저는 직군이라는 게 있는데 직군이라는 게 존재하는데 그 중에 이제 화학 직군에 속합니다. Thầy là mảng của thầy là mảng liên quan đến hóa học. 이제 화학 직군이 하는 일은 두 가지로 구분할 수 있습니다. Thì có hai phần liên quan đến mảng hóa học của thầy. 하나는 물을 다루는 거, Thứ nhất là liên quan đến nước, 하나는 불을 다루는 것이. thứ hai là liên quan các phần hóa học liên quan đến lửa. 그래서 보통은 한 80에서 90% 정도는 물을 다루는 데서 일을 합니다. Thường là 80% công việc của thầy liên quan đến nước, liên quan đến hóa chất, liên quan đến nước. 네, 좀 소수만 지금 이런 콜브랜딩 같은 데서 연소를 다루게 됩니다. Một phần nhỏ là khoảng 20% còn lại là công việc liên quan đến lửa, tức là liên quan đến ví dụ như là trộn than rồi nghiền than. 아까 말씀드린 20년 중에 뭐 다는 아니겠지만 한 반 정도는 불에 그리고 반 정도는 물에서 저는 근무했었습니다. Còn trong 20 năm thì có 10 năm thầy lửa là thầy làm liên quan các công việc liên quan đến nước, xử lý nước. Còn 10 năm còn lại thì thầy làm các công việc liên quan đến than, liên quan đến lửa. 지금 여기 계신 분들 중에 그 화학 쪽을 다루시는 분이 몇 분이신지 한번 손 좀 올려주시면 Ở 감사하겠습니다. đây có ai mình làm công việc liên quan đến các cái hóa chất ở trong nhà máy không ạ? Không, đúng không ạ? 그러면은 그 석탄 연료를 다루는 분의 쪽에 근무하시는 제가 나눠서 석탄 연료를 다루는 쪽 그리고 보일러 안에서 연소를 하는 쪽 이렇게 나눴을 때 어디에서 근무하시는지 좀. Thì có ai làm việc liên quan đến mảng ví dụ như là than đầu vào than, trộn than, rồi nghiền than không ạ? Thế thì còn việc có ai làm liên quan đến than trong boiler không ạ? Mình có làm cái chỗ than cốc với la quăng ở bên chỗ lo cáo nó bên gán Là boiler đúng không? thì gọi là lo nó lên gán của cái là mấy 러 그 여기 말고 전 근무지에서 무슨 철소 발전소 아니고 금강 이런. 그러면은 제가 이런 것을 확인하고 가는 이유는 이제 교육의 컨셉을 잡기 위해서입니다. Thì để biết là mọi người làm việc trong mạng nào thì thầy đưa vào bài thầy sẽ có phương pháp giảng của thầy đấy. 그러면 연소나 아니면 콜브랜딩이 처음이라는 생각으로 시작하도록 하겠습니다. Thế thì chắc là thầy sẽ phải bắt đầu ngay từ phần đầu của việc là trộn than cũng như là nghiền than đúng không? 내용은 석탄의 연소, Đầu tiên là về cái giới thiệu về cái sự cháy của than. 두 번째로 연소의 장애 및 환경, Tiếp theo phần 2 là những cái trở ngại trong quá trình cháy và môi trường. 세 번째로 콜 브랜딩 절차, Thứ ba là quy trình phối trộn than. 이렇게 내용을 잡아보는데요. 되게 처음에는 이제 기초적인 내용부터 시작하도록 하겠습니다. Thế thì thầy sẽ bắt đầu từ những kiến thức cơ bản trước. 우리가 연소라는 개념을 먼저 정리할 필요가 있는데요. Thì đầu tiên mình sẽ phải biết khái niệm về than đúng không ạ? 연소는 산소와 반응하는 화학 핵반응으로서 열과 에너지를 생성하는 과정을 말합니다. Thì thường là nguyên liệu thì là cái mà nó sẽ phải có là một cái dạng chất để mà khi mà nó phản ứng hóa học với không khí thì nó sẽ tạo ra là nhiệt lượng đúng không ạ? 전체적으로는 산소와 결합하니까 산화 반응이라고 볼 수 있습니다. Thì thường là bởi vì là nó có phản ứng hóa học với cả là
khí nên thường là nó sẽ nhận được oxy hóa đúng không ạ? 이제 우리가 보통 녹이 쓴다는 것도 산화라고 말을 하고는 있습니다. Ví dụ như bị dỉ thì cũng là một hiện tượng oxy hóa đúng không ạ? 근데 연소가 가장 큰다는 점은 열과 빛입니다. Nhưng mà cái hiện tượng oxy hóa này thì ở nhiên liệu thì nó sẽ ảnh hưởng đến nhiệt, nó sẽ ảnh hưởng đến nhiệt. 보일러에서 발생되는 그러니까 연료를 떼서 그 다음에 열과 에너지를 생성하는데 가장 그 보일러에 물을 데피는데 역할을 하는 것이 복사열입니다. 레디션 복사 Tức là cái mà khi mà mình cho nhiên liệu vào và mình đốt ở trong lò để tạo ra nhiệt lượng cũng như là tạo ra lửa đúng không ạ? Thì cái quan trọng nhất, cái nhiệt quan trọng nhất để mà làm nóng nước để tạo thành hơi thì là cái nhiệt bức xạ. 그러니까 보일러에서 물을 데피는 거에는 우리 이 세 가지 그러니까 전도, 복사, 대류 이 세 가지 작용으로 열을 전달하게 되는데요. Thì có ba cái để mà mình truyền năng lượng. Thứ nhất là cái sự dẫn nhiệt, tiếp theo là nhiệt bức xạ, rồi đến nhiệt gọi là nhiệt xoay tròn thành lưu lượng ấy. 석탄화력 발전소에서 가장 중요한 거는 복사열입니다. 복사열. Cái nhiệt quan trọng nhất ở trong việc đốt than đấy là nhiệt bức xạ. 여기가 보일러면은 Ở đây ví dụ đây là cái boiler đúng không ạ? 제가 알고 있는 꽝짝은 이렇게 세 단계의 버너가 이렇게 위치를 하고 있습니다. Nó có ba cái cấp boiler, cái burner của mình có cái ba cấp đốt đúng không? 이거는 부르기 나름인데요. 버너의 순서 A, B, C, D, E, F라고 보면 Giữa hai bên là sẽ chia là A, B, C này, rồi D, E, F. 보통 여기나 여기를 스페어로 두고 Thường là mình sẽ cho nghỉ một cái đầu phun đúng không ạ? Ở trên 5개의 버너만 사용하게 됩니다. thường là mình sẽ dùng 5 cái đầu đốt thôi, còn đâu nghỉ một sẽ cho dự bị một đầu đúng không ạ? 보통 요거를 스페어로 되는 게 가장 일반적인데 이거는 예비용으로 두는 겁니다. Thường là sẽ là cái ở bên trên cùng thì sẽ là cái dự bị cái nghỉ. Thì thầy sẽ lấy ví dụ là cái đấy là cái nghỉ. 여기에 석탄이 투입되면 여기서 화염을 만들고 대류를 통해서 이쪽으로 빠져나가는 겁니다. 이쪽에는 SCR이라는 탈질 설비가 위치하고 있습니다. Thì khi mình đốt cho than vào rồi đốt thì nhiệt nó sẽ đi lên đúng không ạ? Xong rồi nó sẽ có một cái bộ phận tên là SCI ở bên trên này đúng không ạ? 여기는 여러분들이 알듯이 물이 지나다니는 수냉벽입니다. Còn ở bên thành như mọi người biết là nó sẽ có cái nước làm mát đi qua đúng không ạ? 그러면 보일러에 있는 워터를 어떻게 증류화시키냐, 에너지가 어떻게 전달되느냐는 Thì năng lượng làm thế nào để nó truyền để biến nước trở thành tránh hơi ở bên trong ạ? 빛이 발생한다는 겁니다. Thì nó sẽ sinh ra ánh sáng đúng không ạ? Sinh ra 이 빛이 복사열을 전달합니다. thì sinh ra cái ánh sáng đấy nó sẽ sinh ra nhiệt bức xạ và nó sẽ truyền nhiệt bức xạ. 이거를 확대시키면 이 안에는 워터가 흐르고 있습니다. Thì nếu mà cho to lên ấy, nó là cái thành đó. Nhìn bên cạnh thì nó sẽ là nước nó đi qua cái thành đấy đúng không ạ? 복사열로 전달되고 Nhưng mà 여기선 nhiệt bức xạ nó không vào. 이 재질에서는 Thì cái 전도를 통해 전달됩니다. thì cái vật liệu của cái thành đó nó sẽ truyền nhiệt, nó sẽ dẫn nhiệt vào. 그래서 결국은 안에 있는 워터의 온도를 올리게 되는 것입니다. Thì lúc đấy nước ở bên trong là nó sẽ nhiệt độ nước ở bên trong nó sẽ được ra nhiệt và nó sẽ nóng lên. 온도의 개념에서 보면 이런 식으로 복사,
전도, 그 다음에 안쪽 물의 워터의 온도입니다. 이게. Khi mà mình nhìn theo khái niệm ấy, đầu tiên là nhiệt bức xạ, đầu tiên là nhiệt bức xạ nó sẽ đi vào đó, nhiệt độ, xong rồi đi vào đến trong cái thành có cái đường nước đi qua ấy, thì nó sẽ truyền, nó sẽ ra nhiệt cho nước ở đấy rồi nó sẽ ra nhiệt độ bên ngoài. 그래서 이 전체적으로 제가 말씀드리고 싶었던 것은 석탄이라는 연료 자체가 빛을 가장 많이 내는 연료입니다. 그러니까 가스와 그 다음에 저기 오일과 그 다음에 석탄 이렇게 비교한다면 Nếu mà mình so sánh giữa các nguyên liệu ví dụ than này, rồi dầu này, rồi khí ga ấy, thì than là cái loại nguyên liệu mà tạo ra nhiều ánh sáng nhất trong khi mà so sánh nguyên liệu và khi mà so sánh nhiên liệu. 그러면 일단 물을 잘 데피려면 효율을 높게 만들려면 여기서 복사열을 잘 흡수해야 되고 그 위로 가서 여기서는 대류존이라고 우리가 부릅니다. Có một cái 대류, convection zone. khi mà để mình tạo ra được cái hiệu suất tốt nhất ý, thì cái phần bên dưới thì mình đốt than đúng không? Đốt than thì than nó sẽ tạo ra ánh sáng là nhiệt bức xạ, và để phía bên trên thì nó sẽ có một cái vùng nhiệt nó sẽ xoay tròn như này đúng không? 여기서 열을 많이 흡수하지 못하면 여기가 뜨거워지는 겁니다. Nếu mà ở bên dưới phần nhiệt bức xạ nó không được hấp thụ tốt ý, thì phần phía bên trên thì nó sẽ bị nóng lên. 보일러 전체 열로 봤을 때 여기를 밑에를 많이 쓰면 위에서 열이 부족해지는 거고 만약에 여기서 덜 쓰면 위에가 뜨거워지는 겁니다. Nếu mà phần phía dưới của boiler mà nó được hấp thụ điện, nó hấp thụ điện đi quá nhiệt ý, thì bên trên là nó sẽ không nóng. Còn nếu mà ở bên dưới mà nó lại không hấp thụ được nhiều ấy, thì bên trên nó lại bị nóng. 그래서 우리가 좋은 효율을 얻으려면 전체적으로 적정한 온도가 공급되는 것을 목적으로 해야 됩니다. Thì mục đích của mình là mình tăng được hiệu suất của hiệu suất tốt nhất ý, thì là các vùng nó đều là phải có nhiệt ổn định như nhau. 지금 제가 얘기하는 거를 원래 알고 계셨던 분 계십니까? Cái này mọi người đều, những cái thông tin này mọi người đều biết rồi đúng không ạ? 레이팅을 해. 오케이. 그것도 오늘 보겠습니다. 오케이. 그러면은 이 처음에 이제 빛을 내는 과정. 이게 만약에 빛을 내거나 아니면 여기서 우리가 콜 입자가 반응을 못하면 결국은 어떻게 될까요? 뒤로 나가면 반응하지 않은 콜들이. Nếu mà có những cái than mà nó không phản ứng ấy, thì là sẽ có điều gì xảy ra? 그거를 우리가 unburned carbon이라고 Nó sẽ được 합니다. gọi là than không cháy hết, đó là unburned carbon. Unburned carbon nhé. unburned carbon. You know that? unburned carbon. 이 unburned carbon은 두 가지입니다. 전기 집중기에 잡히거나 전기 집중기 Nó có thể do precipitation 에 캡처도 되거나 이 사람들 알아볼 것 같아요. 이게 왜냐면 기술용어 말하는 EP에 잡히거나 nó có thể là nó bị giữ lại bởi EP. 아니면 너무 많은 경우에는 불 쪽으로 나갑니다. Nếu mà nhiều quá thì nó sẽ ra khỏi cái ngoài bằng đường ống khói ạ. 그러면 결국은 효율이 떨어지겠죠. Thì cuối cùng thì là hiệu suất nó sẽ bị thấp xuống đúng không ạ? 그래서 보일러의 연소는 되게 중요한 파트에 해당합니다. Nên là cái việc đốt ở trong boiler nó là một cái phần rất là quan trọng. 보일러의 효율을 결정합니다. Thì nó sẽ là quyết định đến hiệu suất của cái boiler này. 효율을 계산할 때 항상 들어가는 데이터가 여기 열량 그리고 언번드 카본을 빼줍니다. Thì thường là khi mà tính hiệu suất của boiler bao giờ nó sẽ tính là cái toàn bộ cái nhiệt lượng trừ đi cái phần unburned carbon ấy, là phần carbon không cháy hết. 이게 이제 보일러 쪽에서의 설명을 잠깐 드렸다면 그러면 실제로 이 안에 들어가는 이 콜이 어떻게 타는지를 말씀드리겠습니다. Thì vừa nãy là thầy giới thiệu qua về phần than nó cháy trong boiler, bây giờ tiếp tục là thầy giới thiệu về cái than này nó cháy như nào. 처음에 우리가 하열을 하면 보통 자갈이나 아니면은 요만한 사이즈 다양하게 콜이 들어옵니다.
khi mà mình than vào thì có rất là nhiều kích cỡ của than đúng không ạ? Các loại cái cục than to, cái cục than nhỏ. 그러면은 탄을 저희가 갈지 않습니까? Sau đấy thì mình sẽ nghiền than đúng không ạ? 그러면 갈면 그 탄들을 얼마만큼 사이즈를 작게 만드는지 아시는 분 계십니까? 아시는 분도 한 분 계실 것 같아요. Mọi người có biết là than của mình nghiền xong là nó sẽ độ mịn của nó là bao nhiêu ạ? Dưới 80 200 mét. Giống như trong một nghiên 200 ạ? liệu than đốt vào trong lò hay là than 그 보일러에 들어가는 탄 얘기하는 거예요? 그러니까 처음에 이게 이게 알아듣는다고 얘기하시면 될 것 같은데 야드코. Giáp khô tức là cái than vào kho của mình ý, vào cái giáp của chúng ta vào 모르는데 여기 야드콜이고 요게 이제 after pulverizing. có hai cái là một là than nó đã được nghiền một lần vào trong đến kho của mình, sau đấy mình tiếp tục nghiền đúng không? Thì một cái là giáp khô với một cái là sau khi đã nghiền rồi. 백센티미터 좀 심한데. 근데 모른대요. 그 사이즈가 10에서 50 센티미터. thường nó sẽ 근데 khoảng 콜이 들어온다 처음에. đầu tiên là nó sẽ vào kho của mình là nó sẽ khoảng 10 cho đến 50 cm cái kích cỡ. 그러면 최종적으로 보일러 안에 들어가는 사이즈는 75 마이크로미터입니다. Còn khi mà mình đã nghiền để đưa vào cái boiler ấy, thì nó sẽ thường là tầm là 75 micromet. 예, 요거 이해되십니까? 이해 안 되시면은 계속 말씀해 주셔야 돼요. 이게. Mọi người hiểu đúng không? Nếu có đoạn nào không hiểu thì mọi người cứ giơ tay hoặc có câu hỏi thì giơ tay. 여기는 그냥 자유한 것이라고 생각하시면 돼요. 왜냐면 이해 안 되면 바로 질문을 그래요? 해요. 네. 안 물어보셔도 이제 아마 이렇게 다 사이즈가 작아지는 이유는 이런 물을 빨리 만들어서 언본드 카본을 줄이기 위한 방법입니다. Tại sao mình lại phải nghiền nó nhỏ hơn nữa là bởi vì thứ nhất là để cho nó cháy nhanh, với thứ hai là để giảm cái argon carbon, giảm cái than không cháy. 직경이 작아질수록 표면적은 기하급수적으로 늘기 때문입니다. Thì khi mà càng nhỏ ấy, cái nghĩa là mỗi một cái phần tử than này nó càng nhỏ, cái phần cháy từ bên ngoài nó sẽ có thể cháy từ bên ngoài nó sẽ lớn hơn. 보통 노멀 코리안 프런트에서는 우리 회사에서는 200 메쉬라는 C라고 하면 채예요. 200 메쉬라는 채가 있어요. Rồi ở đây nó sẽ có một cái để mà lọc đấy, cái lọc ấy, thì là nó sẽ có loại lọc, có một cái giống như cái rổ lọc của mình ấy, thì nó khoảng là 200 mét. Gọi là chỗ là lưới sàn. Cái lưới sàn thôi. Lưới sàn. Lưới sàn ấy, thì của họ là lưới sàn là 200 đơn vị là mesh. 70에서 80%가 통과해야 됩니다. Thì nó bắt buộc là nó phải đi qua được cái lưới sàn này của mình từ 70 cho đến 70 80 80 cho đến 70 cho đến 80% đi qua được lưới sàn đó. 이렇게 했을 때 그 충분히 잘 갈렸다고 우리가 얘기를 할 수 있습니다. Thì lúc đó thì họ sẽ cho rằng là nếu mà nó đi qua được 70 80% tức là mình đã nghiền tốt. 이게 어떻게 보면은 요게 만약에 50이나 60으로 패싱하는 이 콜들이 적어지면 그러면은 바로 언본드 카본은 조금씩 상승하기 시작합니다. Nếu mà nó chỉ đi qua được 50 đến 60% qua cái sàng lọc này thì tức là than của mình khi mà đốt nó sẽ có hiện tượng là than không cháy hết nhiều hơn, nó sẽ tăng hơn. 그래서 만약에 언본드 카본이 많다, 그러면 제일 처음에 사이즈가 맞냐라는 테스트를 합니다. Nếu mà khi mà mình kiểm tra trong lò có than không cháy nhiều ấy, thì mình sẽ phải kiểm tra đầu tiên là cái kích cỡ của việc mình nghiền than có đúng hay không. 아직 시작을 안 한 거는 거의
낫겠네요. 전체적인 그러니까 제가 지금 이런 얘기를 먼저 하는 이유는 이런 베이스가 없으면 뒷 얘기는 아예 다른 받아들일 수 없는 얘기가 되거든요. Tại vì thầy sẽ phải giải thích những cái kiến thức cơ bản liên quan ở trong cái về than nhà máy của mình để mọi người hiểu rõ, thì không thì sau mà những cái kiến thức qua về lý thuyết như này mọi người xem sẽ rất là khó hiểu. 콜 야드에 탄들이 이렇게 쌓여 있습니다. Ví dụ như là ở cái bãi than của mình thì có rất là nhiều than như này đúng không ạ? Thì nó sẽ được chất vào đó. 오다가 현장을 보니까 여기가 이렇게 둘러싸여 있더라고요. 맞나요? Bãi than của mình là có nóc đúng không? Đây, đi qua thì mình thấy là có nóc. Đây, 맞아요. 우리나라에서도 지금 이렇게 옥내형 저탄장을 과거에는 우리는 야드형 저탄장에서 이제 옥내형 저탄장으로 지금 바꾸는 추세에 있습니다. Thì ở Hàn Quốc vậy là ngày xưa là họ để là bãi than là không có mái, nhưng mà bây giờ cũng đã bắt đầu chuyển hết sang là bãi than có mái giống như ở bên mình rồi. Còn đây là một phần đá phân là có mái, còn một phần là vẫn không có mái. Vẫn không có mái. Chắc không? Ý là 100% khoảng 80. 한국에서 보통은 그 야외가 몇 프로고 이렇게 수공이 있는 게 몇 프로 있는데요? 그러니까 행여서고 khoảng 10 năm trước nhé. 한 10% 이하로 옥내화가 돼 있었어요. Tức là 10 năm trước thì chỉ có dưới 10% là bãi than có mái thôi. 근데 최근 현재는 그 공사 중인 걸 포함해서 8-90%. Bây giờ kể cả những cái nhà máy đang xây dựng ấy, thì là khoảng 80-90% là có mái hết rồi. 그러니까 모든 발전소는 법적으로 다 옥내화를 시키라고 만들어졌어요. Tại vì ở Hàn Quốc bây giờ là đã có luật là bắt buộc tất cả những nhà máy mà mới xây dựng mới thì nó đều phải có cái bãi than là có nóc. 그래서 공사를 하고 있거나 아니면 공사되었거나 다 해야 됩니다. Thì từ bây giờ là những cái nhà máy nó đang xây hoặc là nhà máy nó đã xây xong rồi thì cũng phải chuyển thành bãi than là có mái. 그래서 이제 콜 야드에서 이거를 배트를 타고 이제 올라옵니다. 탄들이. Thì xong ở bãi than đúng không? Thì nó sẽ đi qua băng chuyền để nó truyền than vào. 보일러가 있습니다. 그러면 Xong rồi đến 탄들이 boiler đúng không ạ? 올라오잖아요. Nó đi theo băng chuyền nó truyền lên dần đúng không? 여기를 중간에 그 탄이 올라오는 동안 있는 시설 중에 여기부터 얘기해요. 여기를 스태커 앤 리클레이머라고 하는 설비가 있습니다. Rồi nó sẽ có một cái là 스태커 앤 리클레이머. có cái step của em quên mình cái SR ấy ạ. SR. SI là một cái thiết bị ở bãi than. 스태커 앤 리클레이머. 그래서 이게 타고 올라오면 여기는 스태커 리클레이먼트의 그 기능은 여기에 탄을 내리기도 하고 실기도 하는 겁니다. 내리기도 하고 이거를 다시 실어 올리기도 하는 기능을 하고 있습니다. Thì cái chức năng của cái 다른 펜 안 보여요. 이거를 어떻게 보여줄지 모르겠어요. 아니 저는 그 아, 그래요? 펜이 안 좁혀서 안 보여요. 펜이 안 잡혀서 저는 보여요. 저는 그냥 이분들만 보여드리면 돼요. 생긴 거는 이렇게 생겨서 레일을 타고 이동하면서 탄들을 실어 올렸다가 올리기도 Là 하고 một cái máy 내리기도 mà nó 하는 거죠. vừa hạ than xuống hoặc vừa nâng than lên trên cái đường truyền ấy, mọi người biết đúng không ạ? Việt Nam gọi cái đấy là gì? Và đi phá động. Dạ. Tự động qua phá động ấy. Không biết. Lần đầu. Ai cũng sẽ Bảy đầu tiên đen còn chết. Bảy đầu tiên đen Nó ta cho như cái lắm hơn. là cái để Stack and clamor. 리클레이먼트. 스태커 앤 리클레이먼트. 그래서 이게 올라가면
khi mà 중간에 트랜스퍼 라인들이 있습니다. 트랜스퍼 그러니까 nó 이동 sẽ có 라인들이 있습니다. nó sẽ có một cái đường truyền, một cái băng tải truyền than đi lên đúng không ạ? 우리나라는 요것도 지금 다 막고 있습니다. Thì bây giờ cả cái tải truyền của bên Hàn là họ cũng phải là tải kín rồi, 이 옥내화로 되어 있습니다. 이것도. nó đều là tải kín hết. 그래서 여기에 창문만 열어놔도 법에 걸립니다. Thì ở cái tải kín này chỉ cần có cái cửa sổ, cái tải kín này là cũng sẽ bị vi phạm luật bên Hàn. 이게 막는 이유는 미세먼지 때문에 막는 거예요. Tại vì nó là để tránh bụi mịn. 파티클, 앰비언트 파티클 비코서. 그리고 여기서 올라가서 이제 너무 양이 많으니까 이게 원래는 9시간, 10시간을 할 수 있는 내용이라서 근데 지금 여기에 있는 이제 벨트를 타고 올라가면 중간에 브랜딩 빌딩이라는 게 존재합니다. 브랜딩 빌딩. Nó sẽ có một cái ở khi đi lên thì nó sẽ có một cái 브랜딩 빌딩. building đúng không ạ? Cái chỗ để nghiền than nhé. 여기가 혼탄이 이루어지는 첫 번째 포인트입니다. Ở đó thì nó trộn, thường ở chỗ đây là nó trộn than thì xốc vào rồi. 예? 섞는 거, Đúng 믹싱. không? Nó sẽ mixing, tức là nó sẽ trộn than, đấy là cái phần cái point đầu tiên của việc trộn than ở đó. 그러니까 공식적으로는 여기서 처음 이루어진다고 보면 됩니다. 공식적으로. Theo đúng công thức là đầu tiên là nó sẽ được trộn ở đấy một lần, ở cái blending building nhé. 그 다음에 보일러로 들어가면 탕들이 지금 여기는 어떻게 되는지 모르겠는데 이게 그 벨트가 한 번에 안 올라가고 두 번이나 세 번에 올라가는 걸로 알고 있는데 여기는 어떻게 되는지. Thầy không biết là cái băng tải của mình nó chia thành mấy giai đoạn, ví dụ ở Hàn nó sẽ không phải là một tải như này, nó sẽ lên xong rồi lên tiếp, xong rồi lên tiếp, thường là 2 đến 3 giai đoạn. Bên mình là mấy cũng vậy, Cũng vậy. không phải là một không bay. đường đúng không? 몇 단계 몇 단계죠? 여러 단계죠. 왜 그러냐면 컨베이어 벨트가 더 올라가면 올라갈수록 하중을 못 견뎌서 여러 대를 계속 하는 거예요. Tại vì là nếu mà để một cái tải á, lên càng cao thì nó sẽ không chịu được lực, nó không chịu được độ nặng ấy. Thường là họ sẽ chia làm nhiều mức tải. 이동할 때마다 한 번씩 내렸다가 올렸다가 그러니까 각도를 많이 줘서 하게 되면 얘가 이 콜이 뒤로 밀려버려요. 그래서 안 올라가고 쌓이는 거죠. Nếu mà góc nó càng dốc như này thì là than nó sẽ bị trôi xuống như này đúng không ạ? Nên là họ mới chia nhiều bậc. 그래서 높이에 이렇게 고각으로 만들 수가 없는 겁니다. 그래서 여러 번 타고 올라가는 겁니다. Nên là mới không làm một cái tải dốc được, sẽ phải chia để giảm độ dốc của tải. 이건 뭐 그냥 지식으로 얘기하는 드린 거고. 그럼 어떻게 되냐 이제 탄이 이렇게 리얼 사이즈가 이 정도 될 거예요. 리얼 사이즈 이거. Đây than lúc này thì cái kích cỡ của nó sẽ khá là to đó. 그럼 이제 아주 작게 가는 과정을 말씀드릴게요. Sau đến bây giờ mình sẽ nói đến quá trình nó nghiền nhỏ của nó ra. 보일러 안에 들어가면 보일러를 이렇게 크게 그릴게요. 보일러 cái boiler nhé. 옆에 vào boiler này. 옆에나 안쪽에 이건 구조마다 다른데 6개의 사일로가 있습니다. Ở bên trong nó sẽ là khoảng cái 6 cái silo ạ. 여기는 몇 개인지 한번 들어봐요. 이거는 거의 6개일 거예요. 6개일 거예요. Bên mình có mấy cái cửa than nhé, có mấy cái 6 cái, bình thường là 6 cái. 이거 탄이 들어오는 문이죠. 보일러 안쪽에 있는 제일 첫 번째 저장하는 공간. 제일 첫 번째 Nó là 저장. cái chỗ mà để giữ than, để trữ than ở trong boiler của mình ý, thì bình thường là Hàn Quốc là 6 Six. cổng. 오케이, Bên 스위스. mình 6. 하나는 스페어. 원 Sẽ có 5 cái là chính và một cái là dự trữ. 그러면 이 위로 트리퍼라는 게 다닙니다. 트리퍼. Have you heard of a tripper? triple car Triple. triple car 야. 이 떨어뜨리는 이 룸을 트리퍼, 이 방을 트리퍼 룸이라고 부릅니다. Nó sẽ có một cái chỗ bên trên gọi là triple room, một cái phòng triple ấy. 트리퍼 룸에서 트리퍼가 돌아다니면서 떨어뜨려요. 탄들을 돌아다니면서 벨트로. Nó sẽ đi vào và nó sẽ hạ than xuống. 그럼 작업을 해서 얘 A
B, C, D, E, F까지 있잖아요. 그러면 F는 빼고 나머지는 다 채워 넣습니다. 계속. Thì nó sẽ đi để nó hạ than xuống, ví dụ mình có 6 chỗ A B C D E F chẳng hạn, thì trừ cái dự bị ra thì nó sẽ làm đầy những cái còn lại. 이게 노멀 사이즈가 하나당 이거는 이 발전소마다 다 다르긴 한데 하나당 500톤 정도의 사이즈를 갖고 있어요. Tùy từ nhà máy thì bình thường kích cỡ của nó sẽ khoảng một cái chỗ trữ than trong đấy nó khoảng 500 tấn. 거의 비슷할 겁니다. 이거. Bình thường là nó sẽ khá là giống nhau ở các nhà máy nhưng cũng tùy từ nhà máy. 여기다가 이제 막 떨어뜨리잖아요. Tại sau khi nó thả than xuống cái chỗ Than dự trữ 쳤어요. đấy. 그럼 이 탄은 밑으로 빠져나가서 콜 피더라는 데로 가게 됩니다. 콜 피더. Xong rồi từng cái chỗ dự trữ than thì nó sẽ có đường ống hay là đi xuống cái khôi feeder, cái chỗ hút than nhé. 콜 피더에서 뚜루룩 해서 다시 어디로 나가냐? Sau đấy nó đi đường ống này nó đi qua khôi feeder đúng không? Là cái chỗ hút than hay là hút than. 폴버라이저. Xong rồi nó sẽ đi đến 스펠링은 cái 틀릴 máy 수 nghiền 있을 것 than. 같은데 폴버라이저. ZER 가지고. 폴버라이저. Pulverizer là cái máy nghiền than của mình. 여기서 가는 겁니다. Sau đấy ở đấy thì mình sẽ nghiền than ạ. 그 다음에 콜 파이프라는 데를 거쳐서 콜 파이프 Nó sẽ đi qua đường ống than. 거쳐서 버너 존으로 들어가고 Nó sẽ đi qua xong rồi cuối cùng là nó sẽ đến cái con đường cái chỗ để đốt ạ. 버너 존에서 이제 불이 돼서 Bắt đầu đốt rồi nó sẽ trở thành lửa ở bên trong. 하게 되는 게 전체 과정입니다. Thì đây là toàn bộ quá trình của việc chuyển than ở trong boiler. 그리고 이제 너무 할 내용이 너무 많아서 지금 기초적인 걸 하고 있는데요. 만약에 중간중간에 되게 심하나 중요하다 생각하는 거 있으면 바로바로 물어보시면 그때그때 Tại vì có rất là nhiều nội dung ấy mà mình lại không có nhiều thời gian lắm ấy, thì thầy đang giảng cái cơ bản nhất, còn nếu ví dụ là mọi người có câu hỏi nào kỹ hơn về phần nào thì cũng lúc nào cũng được, cứ hỏi thầy là được. 그래서 이게 전체적인 과정을 설명드렸으면 이제 뭐 맞죠? Thì đây là những cái thầy đã giải thích một cái phần cơ bản nhất về việc về các quá trình than ở trong nhà máy. 그러면 우리 같은 경우에는 보통 이거를 시프트 24시간 안에 3번으로 나눠서 작업을 합니다. 트리플 룸 작업. Thì cái triple này một ngày thì thường 24 tiếng sẽ chia làm 3 lần để hoạt động. 8시간에 한 번씩 하는 거예요. Thường là 8 tiếng một lần. 떨어뜨리는 일을. Cái việc mà mình nạp than vào các cái kho than của boiler ấy. 이거는 운영 방법을 어떻게 하냐에 따라 다르기 때문에 저희의 케이스를 말씀드립니다. Thầy không rõ nhà máy của mình như nào, nhưng đây là đối với trường hợp của bên nhà máy của thầy. 이게 왜 이 말씀을 드리냐면 이거에 따라서 홀 브랜딩에 대한 계획 플랜을 줄 때 8시간 다니면 8시간 다녀도 줘야 되는 겁니다. Thì cái này là tùy theo là việc mình sẽ có kế hoạch việc mình cấp than bao nhiêu lần trong một ngày, bao nhiêu tiếng một lần thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái kế hoạch cung cấp than cũng như là kế hoạch đưa than vào. 그래서 이렇게 해서 요거를 갈게 되면 아까 말씀드린 대로 75 마이크로미터 사이즈 이하 통과율이 80에서 80% 정도 나오는 게 정상이라고 보는 겁니다. Như thầy vừa có nói thì là mình sẽ phải nghiền nó được dưới 75 micromet, ít nhất là phải 80% là nghiền nhỏ được đến 75 micromet, nên nó phải đi qua được cái sàng lọc của mình 80% đó. 자, 이제 là 그러면 nghiền tốt. 이제 탄은 원자로 따지면 뭐로 구성되어 있을지 말씀드리겠습니다. Thì bây giờ thầy sẽ giải thích là than của mình thì nó được 코디 탄이죠? 똑같죠? 탄이라고 부르시죠. than của mình nó sẽ được hình thành bởi những cái yếu tố, những cái thành phần hóa học như thế nào, thành phần chính của than như nào để giải thích. 뒤로 해야 되는 거 같아요. 아, 이거 쏘려고 그래. 쏘면 레이저. 쏘는 거 되는데 이게 안 보여 밝아서. 여기에 빨간색을 보여주세요. 빨간색. Mình nhìn thấy những cái thành phần hóa học màu đỏ và chữ màu đỏ đấy ạ. CHONS plus water plus ash. Thì nó sẽ có là C này H O N S
H2O với cả là S là cho đúng không ạ? 이거는 무조건 알고 있어야 되는 거예요. 보통은 촌스라고 저는 그냥 부르는데 Ờ. Thì cái này thì là những cái thành phần hóa học này bắt buộc là mọi người phải biết, phải nhớ đấy. 탄 전체가 나머지 완전 미량 성분들을 빼고 나머지는 요걸로 이루어지는 겁니다. 그냥. Chỉ có than ấy thì đây là thành phần chính của nó và chỉ có một chút những cái thành phần khác nó lẫn vào thôi, còn đâu là đây là những thành phần chính. 그러면 여기 이제 칼로리 밸류 이게 발열량이라고 부르는 겁니다. Còn ở phần dưới là nhiệt trị theo các nguyên tố của nguyên liệu than của mình á. 그러면 C와 탄소, 얘와 O2, 산소가 결합해서 CO2가 되면서 8,100 킬로칼로리 per kg이라는 에너지가 나오는 겁니다. Thì ví dụ như là nó sẽ có C là carbon đúng không? Cộng với cả là O2 thì nó sẽ tạo thành CO2, thì lượng từ CO2 này nó sẽ tạo ra được một cái nhiệt trị là 8.100 calorie trên 1 kg. 그리고 수소가 2분의 1 반에 해당하는 O2가 결합해서 HO2가 되면서 34,200 킬로칼로리가 나옵니다. Còn ví dụ H2 cộng với 1/2 O2 thì nó sẽ phản ứng thành H2O. Thì lúc này nó sẽ tạo ra được một cái nhiệt trị là một cái năng lượng là 34.200 calorie trên 1 kg. 그리고 환경 오염물질인 황산, 화물이 만들어질 때 2,500 칼로리가 나옵니다. Còn khi mà lưu huỳnh ý, là cái chất ảnh hưởng của môi trường, lưu huỳnh nó kết hợp với cả O2 thì nó sẽ tạo thành SO2, thì nó sẽ có một cái năng lượng 2.500 calorie trên 1 kg. 그러면 산소는 에너지 없죠. Còn O ấy là oxygen ấy là thì nó sẽ không có năng lượng. 질소는 Rồi nitơ 어떻게 될까요? 질소 안 적어놨습니다. 제가 너무 많아서. 근데 질소는 어떻게 될 것 같습니다. tại vì nhiều quá nên thầy không ghi nitơ ạ. Mọi người có biết nitơ là có tạo ra năng lượng hay không? 질소 산화물은 굉장히 안 좋은 걸로 알고 계시잖아요. 환경 오염물질로 알고 계실 텐데 Nitơ đó là một trong những thành phần hóa học là gây ô nhiễm môi trường ạ. 마이너스 10, 19.5 열을 만들어내는 데가 가장 한 Thì nó lại là năng lượng âm cơ, tức là nó sẽ âm 19.5, tức là khi mình tạo ra nhiệt thì nó còn hút nhiệt đi. 산소와 들어가면서 NO2로 변하는데 Ví dụ như khi mà có oxy vào thì nó sẽ tạo thành NO2 đúng không ạ? 그 질소 산화물은 이 부분 빼나가는 걸로 되어 있습니다. Còn NO2 thì nó là cái để lấy mất nhiệt đi ạ. 이 중간에 뭐 이렇게 말씀드리다 보니까 여러 가지가 지금 섞여서 나가고 있는데 아까 첫 번째 제가 효율이라는 걸 말씀드렸잖아요. Thì như vừa nãy đầu tiên là thầy đã nói rất nhiều yếu tố. Thứ nhất là về năng suất đúng không ạ? 또 하나는 환경, Thứ hai là về môi trường đúng không ạ? 효율, 환경, 그리고 안정적인 연소 Rồi cái việc đốt cháy an toàn ạ. 이런 것들이 모두 고려해서 해야 하는 일이 콜브레드입니다. Thì mình phải, những cái yếu tố đấy là những cái yếu tố mình phải để ý, nhất là trong cái quá trình mình trộn than. 시간 빨리네. 그래서 이런 건 다 넘어가고 여기다가 상관없는 내용들을 제가 패스하겠습니다. Những cái phần mà thầy không quan trọng thì thầy sẽ bỏ qua. 가장 중요한 것만 하겠습니다. 가장 중요한. Cái phần nào quan trọng nhất thì thầy sẽ. 이런 내용을 읽어보시면 대강 이해가 되실 때 무슨 얘기냐면은 Những 여기서 cái phần còn lại thì mọi người đọc trong tài liệu của thầy là mọi người sẽ rất là dễ hiểu thôi. 산별 어떤 특성을 보여주는 것들인데 이거는 패스하도록 하겠습니다. Nghĩa là những cái đặc điểm của các cái thành phần than ấy, thầy đọc ở trên tài liệu của thầy. 요거는 잠깐 얘기가 있습니다. 이 탄 특성 중에 하나인데 Đây là một trong những cái đặc điểm của than đấy. 지금 비투미너스 폴이 역청탄이라고 해요. 이게 로마탄이에요. than bitum đấy. 이게 고열량탄이라고 부르면 Nó sẽ là 고열량탄이라고 부릅니다. nó than có nhiệt trị cao. 그러면 이거는 저열량탄이라고 해요. Còn cái bên cạnh là cái than sub bitum ấy, là cái than có nhiệt độ thấp. 이거는 그냥 우리가 연기가 없다고 해서 무연탄이라고 부릅니다.
Còn một cái là còn lại là than antacid đấy. 근데 희한한 거는 이 중에 딱 보면 얘가 안 갈릴 것 같잖아요. Nhưng mà mọi người nhìn thì sẽ thấy là cái than antacid nhìn có vẻ nó sẽ có miền đúng không ạ? 그리고 탄소량이 많기 때문에 이게 탄소량이 제일 많아요 여기. Thì là cái độ đốt của nó thì nó cũng sẽ đốt tốt. 근데 얘가 제일 잘 갈리고 그 다음이고 안 갈립니다 오히려. Nhưng mà nhìn thì nó lại ngược lại là cái than antacid của mình dễ nghiền nhất, xong đến than bitumen, xong rồi cuối cùng là đến than sắt bitumen. 지금 너무 많아서 이거는 다 시간이 될 때 하고요. 넘어가고. Những cái phần còn lại thì những cái phần nào mà không quan trọng thì sẽ đi qua nhanh. Nên 야, 몇 페이지지? 예. 지금 몇 페이지 안 보이냐? 알려드려요. 예. 그냥 얘기하시면 제가 찾겠습니다. 제가 창 아니요 이 강의가 몇 페이지인지. 페이지를 제가 안 찍어. trang 24 nha mọi người. không nhớ thấy là cái chỗ 4 chấm á. 4 chấm à? Trang bao nhiêu? Thì phải đó mấy cái tháng Trang 18. 4번 알려달라고 bắt đầu 하는데 6번. 4번. 어떤 거? 165 đến 363. Anh Ngọc đi 165 đến 363. để xíu. Phải 4 tổng chấm hợp tức là phần 4 to đúng không? 4 nhỏ. 4 to hay 4 nhỏ? 4 nhỏ. Phần 1 lớn nhưng mà Phần 1 lớn nhưng mà 4 nhỏ đúng không? 4번? để nhiều file. Phần 4 có phải là Đúng. calculation of confusion đúng không? Câu classification by tính. Classification. 이거 책이랑 이게 근데 어딘지 알겠는데 để em xem ở cái 얘로 생각을 tại vì hai file khác nhau. Nhớ thấy cái slide nó sẽ slide thì điện thái sẽ để quan tâm. 1번 1번에 있어요. 1번인데 작은 4번 여기 이거예요. 5페이지. 이거는 관심을 안 가질 거라고 생각했는데 너무 느려요. 이거 느려서 죄송하다고. cái này nó 이거 không chậm 느려요. được. 관심을 보통은 안 갖는 분야인데. Thì cái tới thấy cái dây em cái slide trong này nó khác quá. Slide trong này của em khác. Rồi cái đấy là slide có thể nó đưa lên đông. Đúng rồi thì đang tìm đúng cái trang này. Bây giờ tôi thấy người ta bình thường. Bình thường ạ. Cái này chưa tự này. Đâu đến rồi đâu đây đâu thầy quay lại chứ không phải là Quay lại. đến tới đâu, thầy quay lại đầu đấy. Vừa nãy là cái trang mấy cái trang trước là đã đi qua rồi. Cái trang này Slide phía trước nữa. cứ tròn page ạ. Nhớ thấy cái slide phía sau đó. Cái này với cái phía sau đúng không? 이거랑 그 뒷페이지. 이거 설명이요? 이거는 보통 우리가 규격을 말할 때 ASTM이라는 게 있고 그 다음에 독일 규격을 많이 써요. 콜에 대해서. Thường là về các cái tiêu chuẩn về liên quan đến than ấy thì là nó sẽ theo tiêu chuẩn thường là theo của Đức. 근데 전 세계에 공통화된 어떤 이런 탄의 분류, 안트락사이트는 비투미너스, 서비투미너스 콜에 대한 부분이 정확하게 나와 있는 게 없어요. 다 각자 써요. Tại vì là có cái tiêu chuẩn mà phân loại than theo cấp này ấy, thì là trên toàn thế giới là không có một cái tiêu chuẩn chung nào trên toàn thế giới cả. Mỗi nơi là sẽ sử dụng một cái tiêu chuẩn riêng. 근데 이거는 그냥 샘플로 제가 갖고 온 겁니다. ASTM. Cái này là cái sample theo phân loại cấp theo tiêu chuẩn của ASTM nhé. 그리고 제가 근무하거나 아니면 제가 이런 거에 대해서 관심을 갖고 조사했던 바의 결론은 6,000이 넘으면 칼로리 밸류가 6,000이 넘으면
고열량판, 비투미너스 콜이라고 부르면 되고요. Tức là nếu mà theo đấy là theo kinh nghiệm của thầy khi mà thầy làm việc ấy, thì là khi mà nhiệt trị của nó trên 600 ấy thì nó sẽ được gọi là than có nhiệt trị cao. 그리고 5,000에서 6,000 사이면 중열량탄이라고 부르면 되고요. Còn từ 500 đến 600 là nhiệt độ nhiệt trị loại chung. 5,000 이하로 떨어지면은 저열량탄이라고 부르면 Còn dưới 500 thì là than nhiệt trị thấp. 발전업에서는 전혀 문제 없습니다. Kiểu, 발전 우리 파워플랜트 필드에서는 그렇게 씁니다. thường là ở trong các cái nhà máy điện ấy, thì nó sẽ phân loại như thế. Thường là phân loại như vậy thì nó cũng không có xảy ra vấn đề gì cả. 그리고 딱 무연탄하면 가장 큰 특징이 이겁니다. 볼렌티메터가 15 이하다. Ví dụ như là than thì nó sẽ có cái quan trọng là cái chất bốc là phần trăm chất bốc, đúng không ạ? Dưới 15% thì là 다른 양 저열량이에요. 15 이하이면 15 이하면 무연탄. dưới 15 chất bốc của 15 thì là nó không là chất không cháy, là than không cháy. This type of coal we call anthracite. Đây là than thuộc về than anthracite nhé. anthracite. anthracite. 근데 왜 그러냐면 휘발건이 이 정도면 잘 안 탑니다. Thường là ví dụ như là cái chất bốc của nó tầm đấy thì nó sẽ rất là khó cháy. 기본적으로 보일러에서 사용이 어려운 휘발건이 Còn chất bốc tầm đó thì là rất là khó cháy trong boiler. 지금 제가 알기로는 저기 꽝차 플랜트가 아마 4,500이나 그 정도 됐던 걸로 기억하는데요. 한번 얼마인지 그 디자인 콜에 노멀 콜에 그 칼로리 빌 달력파를 Cái calorie của than của mình theo quy định than design của mình ạ. Than thiết kế của mình là bao nhiêu? 4.500 đúng không? Theo thầy biết tầm đó. 4797 ạ. 4797. 4797. 그 얘기는 뭐냐면 기본적으로는 저열량탄 베이스이고 Tức là 무슨 than 베이스요? 저열량, 저 로우 칼로리. Thì là cơ bản ở đấy là than ít nghĩa là than năng lượng thấp, than calorie thấp. 혼탄을 한다면 간헐적으로 이제 보일량탄이나 중열량탄을 섞어 쓰는 거죠. Tức là base của nó là than năng lượng thấp, nhưng mà sau khi được trộn than với cả than năng lượng cao ấy thì nó ra được cái năng lượng đấy ở than của mình. 그렇게 뭐 이거는 아까 말씀드린 듯이 업계에서 각각 다르게 쓰고 있는 그 기준이에요, 자체가. Thì cái này như thầy đã nói là nó không có tiêu chuẩn chung, thường là mỗi bên họ sẽ dùng một cái tiêu chuẩn khác 그래서 nhau. 요 차트는 큰 의미는 없습니다, 사실. Thì thực tế là cái bảng này nó cũng không có ý nghĩa lắm đâu, tại vì là nó không, nếu mà bên mình không dùng cái tiêu chuẩn này thì nó không có ý nghĩa. 이게 막 어떤 콜을 보면은 볼렌틸리터는 이건데 막 이렇게 섞여 있어서 정확히 구분이 안 된다. 판을 갖다 놓고도 이거는 안트라사이트다, 비투미넌스 콜이다 비교 정확히 못 합니다. Thì là thực ra là bởi vì là nó là than đã trộn rồi á, thế nên là khi mà mình nhìn vào cái độ bốc, cái chất bốc của than thì mình cũng sẽ không phân biệt được chính xác nó là than anthracite hay là than bitum hay là than gì. 어디서 물어보시거나 그러면은 뭐 ASTM 기준상 뭐 비투미너스 콜인데 로우 볼레타일이라고 이렇게 설명은 드릴 수 있을 거예요. Ví dụ như là nếu mà ai hỏi thì mình có thể trả lời, ví dụ như là than của chúng tôi theo tiêu chuẩn của ASTM chẳng hạn là than bitum với cả là cái độ cháy là trung bình, nó sẽ phải tùy theo từng cái tiêu chuẩn của cái than đấy nó sẽ được phân loại là than gì. Than bên mình hình như là ăn hả? Than bên em là trộn của bitum với sắp bitum. 비tum, 삽비tum trộn mix lại. 여기는 미스가 비툼이랑 삽비툼 미스한 탄이에요. 그래서 제가 똑같은 얘기를 한 거고요. 그러니까 저열량탄 이꼴은
저열량탄 이꼬르 아열철탄, soft means cold. 고열량탄 이꼬르 bitumous cold 하면 거의 맞습니다. Đúng không? Là thường là tại vì là than là nó sẽ là trộn đúng không? Mình có thể trộn than nhiệt chỉ thấp cộng với là than nhiệt cao để đạt đúng cái nhiệt chỉ mà. 현장에서 부르기 나름이에요. 그래서 제가 말씀드리는 건 아까 이용어로 말씀드린 건 똑같은 얘기를 하는 겁니다. 그러니까 서피트면스 코라고 비트면스 코를 서로 브랜딩하는 타입을 쓸 것 같습니다. Thì như vừa nãy thầy cũng nói là nghe cái nhiệt chỉ của mình là thầy đã biết là than của mình là nó sẽ được trộn như vậy. 자, 이제 지금 Đấy, con cái slide thứ 6 slide nào? 그 아까 그 뒤에 슬라이드도 6번이에요. 6번. 이게 할 게 너무 많아서 이거에 꽂히시면 안 되는데. 그냥 이분들이 궁금한 거 설명해 주시면서 이거요? 하면 될 것 같아요. cái này đúng không ạ? Nhưng phân tích cái này nếu mà là một cái phân tích trên thông số có nghĩa là gì? Cái tính cái 6 đi giá thì nó không hai cột là số tung với tung nó tính. 이거 그 어떤 그 숫자대로 의미가 잘 모르겠다고 해서 섭비중이랑 비중 있잖아요. 그러니까 숫자의 의미를 여기와의 관계에서 모르겠다는 건지. Tức là mọi người không biết ý nghĩa 이 của 숫자가 nhưng mà không biết ý nghĩa của những cái con số đấy liên quan đến cái phần hạng mục đúng không? Ví dụ hạng mục nó sẽ có là ví dụ như là độ ẩm toàn phần này hoặc là Như giải thích hiểu là từng cái phân đó sẽ là tình hình như thế nào để là Quá trình cháy. sự cháy cái quá trình cháy đúng không? Và Từ là- cái yếu tố này đúng không? và cả ba cột nó số tung về là tỷ giá này. Giải thích cái đôi tỷ giá nó tính như thế nào này để hai cái kia nó tính ra được cái để tính ra được cái design đúng không? 일단 항목들 있잖아요. 이 항목들의 수치가 그 탄에 태우는 거 어떤 영향을 미치는지 그리고 그 계산하는 거 잠시만요. 계산하는 거 저희 삽비툼이랑 비툼 있잖아요. 숫자 2개 있잖아요. 그리고 디자인 콜 있잖아요. 그거 2개 해가지고 어떻게 그 디자인 콜 숫자가 나오는지 궁금하대요. 계산법. 지금 이거 말고 지금 그거를 그러니까 혼탄을 하려면은 결국에 이 수치들을 다 알게 되는데 이 자료는 참고 자료로 제가 가지고 온 거예요. 근데 이 자료가 제가 작성한 건 아니에요. 제가 설명하는 컨셉에서 나중에 설명이 안 되면 뭐 이 자료를 다시 뒤져보도록 하겠는데 지금 이제 슬슬 하려는 내용이 이게 포함되어 있어요. Thế và cái tài liệu này ấy, là thầy không phải tài liệu thầy làm ra tài liệu của bên mình đúng không? Thì thầy đưa vào nó là tham khảo nhưng mà những cái phần sau bài giảng ấy thì nó sẽ có những cái phần để giải thích cả cái bảng này. Thì mình học cái phần sau ấy, xong rồi mình sẽ hiểu cái bảng này dần đến lúc mà cái bảng này mà mình đến học cái phần sau mình không hiểu ấy thì thầy sẽ quay lại cái bảng này và thầy xem lại một lần cái bảng này cho mình. 지금 이제 그러면 다이렉트리 그 본인 말씀하시는 그 부분에 해당하는 내용으로 들어가 있어요. Nên là những cái phần đằng sau kiến thức của mình sẽ có những cái phần mà liên quan đến cái bảng của mình đó. 잠시만요. 찾아야 되죠. Okay? You wanna know this kind of properties? Trang 16 tài liệu của thầy. Dạ. 이 Industrial Analysis는 공업 분석이라고 우리가 불러요. Thì đây là mình giao tiếp đến phần là các cái tính chất hóa học của than. Đầu tiên là sẽ là phần phân tích công nghiệp về các tính chất hóa học này. 다른 지표들도 여러 가지가 있는데 무조건 알아야 될 지표가 이겁니다. Có rất là nhiều con số như là dữ liệu mình phải biết nhưng mà những cái con số này là những cái mà mình bắt buộc phải biết. 이건 어떻게 돼 있냐면 전체 분석에서 전체 꼴을 100으로 두고 시작한 겁니다. Thì gần như là mình sẽ hiểu 100% về than đó. 그래서 하나 실험을 해요. 처음에 어플 2개나 나왔나 여기? 처음에 물을 날려요. Đầu tiên là mình sẽ bỏ nước ra này, mình sẽ loại bỏ nước. 그 다음에 Đây là cái cách để phân tích công nghiệp đó, phân tích công nghiệp về than. 물을 날린
실험을 합니다. Sau khi mà mình đã loại bỏ toàn bộ độ ẩm như nước vào trong than rồi, tiếp tục mình sẽ phân tích đến chất bốc của trong than. 그리고 800도씨에서 계속 며칠 동안 놔둬서 탄이 타면 배시간 남잖아요. 그 양을 또 재요. Sau đấy thì mình sẽ đốt than liên tục trong mấy ngày ở 800 độ. Sau khi mà đốt hết rồi thì nó sẽ chỉ còn tro đúng không? Thì mình sẽ phân tích cái độ tro, phân tích cái phần tro còn lại. 그래서 이렇게 했더니 얼마만큼 프로테이지가 전체 질량에서 얼마나 감소했다는 걸 알 수가 있잖아요. Thì sau mà mình làm rồi mình bỏ nước ra rồi, xong mình đốt rồi, còn lại cho bao nhiêu rồi đúng không? Thì mình sẽ biết là cái độ mất, nghĩa là cái độ còn là bao nhiêu phần trăm cho là còn lại. 그걸 100에서 빼줘서 요걸 픽스 카본을 이게 픽스 카본 고정 탄소라고 그러죠. Thì xong rồi mình sẽ tìm được cái phần trăm của carbon cố định. Tức là mình bỏ đầu tiên là xem bao nhiêu mà mình có trọng lượng của than đúng không? Mình bỏ phần trăm, mình bỏ nước ra, độ ẩm ra thì xem nó mất bao nhiêu phần trăm này. Tiếp tục mình đốt thì sẽ biết là mất bao nhiêu phần trăm chất bốc. Sau đó thì còn lại cho thì mình sẽ đo được là còn lại là cho của nó là bao nhiêu. Thì phần còn lại chính là fixed carbon, là carbon cố định đó. 오케이. 이렇게 해서 하나하나 분석을 하면서 요걸 100에서 빼줘서 요거를 찾아내는 겁니다. Thì là từ than mình sẽ tính nó là 100% đúng không? Xong mình sẽ tìm dần bao nhiêu phần trăm những cái yếu tố trong đó, nước này rồi cho này rồi chất bốc này. Thì cái phần còn lại chính là fixed carbon. 지금부터는 이 각각의 의미를 알려드릴게요. 이거는 되게 중요하다고 제가 말씀드렸잖아요. 요 수치들이 요거의 의미를 각각 말씀드리도록 하겠습니다. Những cái con số này là những cái con số thầy đã nói rất quan trọng đúng không ạ? Thì thầy sẽ giải thích ý nghĩa của từng cái phần này. 애쉬는 800도씨에서 날린다고 제가 아까 말씀드렸죠. Như là than, sau khi đốt than thì còn lại cho đúng không ạ? Cho thì nó sẽ được hong khô, nó sẽ được đốt toàn bộ là còn lại là 800 độ, khoảng 800 độ. Nó sẽ còn lại cho. 그리고 볼렌타일 메터는 920도씨에서 7분 동안 태워서 질량 감소분을 내립니다. 질량이 적어지는 거. Thì khi mà còn cái còn lại là cái phần chất bốc ấy, thì là nó sẽ được đốt là khoảng 925 độ trong vòng 7 phút. Thì mình sẽ tính được tỷ lệ giảm khối lượng của nó. 그리고 나머지는 이제 계산에 의해서 100만 나서 여기 나옵니다. 보이스로 Còn 볼렌타일 lại 애쉬. fixed carbon là mình trừ đi là được, trừ đi 100%, trừ đi phần ẩm, phần nước, trừ đi cái chất bốc, rồi trừ đi cho thì nó sẽ ra được còn lại là 이 데이터는 저희는 실험실을 갖고 매일 해요. 탄에 대해서. Cái này thì là như ở nhà máy của họ là họ có phòng nghiên cứu á, là họ sẽ làm cái công việc này hàng ngày. 근데 제가 알기로는 아마 꽝차 플랜트에는 랩이 없는 걸로 알고 있어요. 이런 걸 잴 수 있는. Nhưng theo thầy biết là nhà máy Quảng Trạch của mình không có phòng lab đúng không? Không có phòng nghiên cứu đúng không ạ? 있어요? 없어요. 없죠. 그러면 어떻게 하느냐? 이 데이터는 인보이스에 있습니다. 인보이스 애널리시스 데이터에 콜이 올 때 주는 데이터 시트에 이 내용이 다 들어있어요. Nếu mà nhà máy mình không có phòng lab ấy, thì những cái con số này mình lấy được từ đâu là từ cái phiếu order của mình khi mình order than ấy, thì là khi mà người ta đưa cho mình cái hóa đơn là nó sẽ có trong này là tất cả những cái thành phần này trong than của mình có là bao nhiêu, là mình sẽ biết được ở đó. 그냥 만약에 혹시 콜 브랜딩을 하신다 그러면은 산술적으로 그냥 계산상으로 두 개의 평균을 낸 것이 그 값일 겁니다. Bởi vì là than của mình là than trộn đúng không? Thì tức là nó sẽ là con số trung bình của hai loại than. 자, 이게 바로 넘어갈게요. 왜냐면 순서는 다 바꾸지 않으면 시간 내고 이거 지금 이걸 보면서 아까 그 성분들의 역할을 설명드리는 게 제일 좋을 것 같습니다. Tiếp tục là thầy sẽ mọi người nhìn vào cái hình này, thầy sẽ giải thích về việc cháy của từng cái phân tử than nhé. Dựa trên cái yếu tố vừa rồi ạ. 여기서 여기를 크게 우리가 돋보기처럼 늘려놓은 겁니다. 근데 사실은 이게 애프터 펄버라이징 콜입니다. 그러니까 다 달려서
보일러 들어가기 직전에 있는 게 이렇게 달려서 작은 놈을 우리가 크게 본 거예요. Thì đây chính là hình ảnh mà mình cho vào kính hiển vi của một cái phần tử than của mình khi mà mình đã nghiền nó xong rồi á, thì nó sẽ thành một cái hình, nó sẽ thành như thế kia. Như là nhìn ở dưới kính hiển vi. 75 마이크로미터 이하 사이즈를 이렇게 Nó là cái kích 올려놓은 cỡ dưới 75 micromet đấy. Là một cái phần tử than của mình nó sẽ như này. 요 안에 이렇게 박혀 있죠. Sẽ mọi người đã nhìn thấy cái lỗ trống giữa giữa cái phân tử này đúng không? 얘네들이 애쉬입니다. Cái này thì là cho đó. 애쉬. 그러면 산이 어떻게 타느냐? Thì than nó sẽ cháy như nào? 디볼레틸리제이션. 이게 휘발근이 나간다를 얘기하는 거예요. Cái than nó cháy như nào? Cái phần chất bốc thì nó sẽ đi ra ngoài làm cho cháy than. 핵심입니다. 사실 이 강의. Cái này là cái quan trọng nhất trong phần cháy của than đó. 애쉬. Đầu tiên là trong cái phần tử than sẽ có những cái phần chấm này thì là cho này. Cái này nó sẽ là cái phần tử dưới 75 micromet. 75 마이크로. 애쉬 is lower than this. Tức là cho của nó sẽ còn nhỏ hơn cả 75 mm đúng không? Cho của nó thì nó chỉ khoảng 5 đến 10 micromet thôi. 그러면 여기가 탄이 들어가면 어떻게 탈지를 제가 말씀드려요. 이 탄이 이제 들어가서 실제로 0.5초 정도라고 보면 문제가 안 될 수준의 시간에 0.5초. Thường là để xem mình sẽ đi vào xem là cái phần tử than là cháy như nào nữa. 0.5초 안에 이렇게 되는 거예요. Tức là sau khi nó cháy chỉ trong vòng 0.5 giây là từ cái phần tử này nó sẽ thành những cái chấm ở bên cuối bên cuối. 그러면 어떻게 될 것 같아요? Nó sẽ cháy 보일러 nào? 안에 얘가 들어갔어요. 보일러 안에 이렇게 버너해서 이렇게 들어갔어요, 얘네들이. Khi mà mình đưa vào boiler để nó cháy rồi nhá. 그러면 여기는 1400에서 1500. Thì nó sẽ là trong boiler mình là 1100 độ đến 1500 độ đúng không ạ? 도시 정도가 주변을 둘러싸고 있죠. 보일러 아니니까. Tại vì khi mà cho than vào một cái là trong boiler của mình sẽ là cái nhiệt độ môi trường nó sẽ là khoảng 1400 đến 1500 độ rồi. 얘는 들어가자마자 어떻게 되냐면 여기 겉에가 아 뜨거워 하면서 일을 타기 시작하죠. Thì tức là phần tử như nào khi mà đưa vào một cái nhiệt độ cao ấy, thì là cái viền bên ngoài này nó sẽ cháy đúng không ạ? 근데 그 다음에 이렇게 타서 이만큼 나가면은 얘가 이렇게 탁 튀어나와서 애쉬가 이제 튀어나와서 애쉬가 이렇게 날아다니는 Đó, 거죠. thì nó sẽ cháy từ bên ngoài vào đúng không ạ? Khi mà đến phần S ấy, thì là những cái tro này nó sẽ bắn ra ngoài và nó sẽ tạo thành tro. 요거 이해되셔야 된다. 요거 이해를. Đó, cái này mọi người hiểu cái phân tử này của nó là được. 이해되시죠? Mọi người hiểu đúng không ạ? 오케이. 그러면은 devolatilization is most important. This process. Cái chất bốc là cái quan trọng đó. 얘가 Phần tử bốc. 요렇게만 타는 게 아니고 안에서부터 타요. 또 Nhưng mà cái chất bốc ấy, thì nó lại không cháy từ ngoài mà nó cháy từ trong ra. 이놈이 뜨거워서 이렇게 겉에도 타지만 안에서 뜨거워서 가스 상태로 변하는 성분들이 있어요. Tức là nó sẽ có phần viền bên ngoài nó tác động nóng nó cũng cháy đấy, chất bốc bên trong nó cũng sẽ cháy từ trong ra như này, và nó sẽ có những cái thành phần của chất bốc này nó tạo thành khí ga. 근데 뜨거워 하면서 저희가 아까 그 볼레타일 실험에서 925도씨에 7분 녹는다고 했잖아요. Vừa nãy lúc mà mình thử nghiệm ấy thì thầy có nói là về thử nghiệm chất bốc là sẽ đốt trong 925 độ trong vòng 7 phút. 어디 나오는 게 아니라 그냥 우리가 발전소에서 정의한 거예요. 925도씨에서 7분 동안 하면 그걸 우리가 볼레타일이라고 부르자. Tức là nếu mà nó cháy trong vòng 92 ở nhiệt độ 925 độ trong vòng 7 phút thì mình sẽ định nghĩa nó là cái chất bốc. 왜냐면 얘네들이 여기서 이렇게 가스화되는 거예요. 바로 그러면 가스가 어떻게 되느냐? 얘를 나가고 싶죠. 여기까지만. Thì ví dụ như là những cái chất bốc đấy, những thành phần trong chất bốc ấy, nó sẽ tạo thành khí. 근데 Thì nó sẽ là tạo thành khí thì nó sẽ muốn đi ra ngoài khỏi thành phần than của cái phần tử than của mình đúng không ạ? 고체나 액체가 기체로 달 때 부피가 팍 커지는 거 아시죠? Thì tức là khi mà cháy như mọi người biết là
bao giờ là khí nó cũng sẽ có khối lượng có cái thể tích to hơn so với là chất rắn đúng không? Thì là những cái thành phần khí bên trong nó sẽ thể tích 그러면- to dần ra. 순식간에 뜨거워졌고 아 뜨거 하면서 900도씨 정도 이상 되면 나오는 애들이 막 이렇게 나올 거 아니에요. 이 바깥으로. Thì tức là bắt đầu nóng lúc vào trong nó sẽ nóng. Nhưng mà cái thành phần chất đốt là 925 độ là nó bắt đầu đã cháy rồi. Thì là nó sẽ bắt đầu cháy và nó sẽ thoát ra ngoài, nó sẽ thoát khí ra ngoài. 그러면 어떻게 될까요? 잘게 찢어질 거 아니야 안쪽이. Thì tức là bởi vì là bên trong nó đang thành một thành phần như này đúng không? Cái chất bên trong nó cháy và nó bắn ra ngoài thì tức là nó sẽ 그리고 nó sẽ rách. 얘네들도 Nó sẽ rách ra thành 나오니까 cái vùng rất là nhỏ. 얘네가 나와야 되니까 중간에 길들이 뚫릴 거잖아요. 그러면서 부피가 커집니다. Đó. Thì về bên trong cái chất bên trong nó cháy và nó muốn thoát ra ngoài nên dần dần cái thể tích của nó sẽ phình ra, nó sẽ rộng ra. 그러면은 산소가 굉장히 빠르게 안으로 퍼질 수 있는 조건이 되지 않겠어요? 각종 공급이 생기니까 각종 여유 공간들이 생기는 거죠 안쪽에. Thì ở bên trong là nó sẽ có không khí, nghĩa là ở bên trong thì khi mà thể tích của nó rộng ra như này thì nó sẽ có rất là nhiều khoảng trống ở bên trong thì oxy nó sẽ muốn là đi vào bên trong cái thành phần than này. 그렇게 되면 안에서도 타고 바깥에서도 타고 산소 공급도 원활하죠. Thế tức là bởi vì là bên ngoài cũng cháy đúng không? Bên trong nó cũng cháy, xong nó phình ra, nó tạo cái không gian để cho không khí vào thì nó lại sẽ càng làm dễ cháy ra. 그래서 잘 탄다는 겁니다 한마디로. Thế nên là đấy là lý do tại sao nó lại dễ cháy. 연소가 잘 된다는 거죠. 그러면 연소가 잘 되면 아까 안 타고 나가는 놈들이 줄어들겠죠. Thế thì cả cái độ cháy của này nó càng tốt ấy, thì là cái phần argon carbon tức là phần than không cháy thì nó sẽ giảm được đúng không ạ? 그러면 효율이 올라가는 거고 Thế thì là hiệu suất của mình sẽ cao, tức là than không cháy ít đi thì dẫn đến hiệu suất tăng cao. 그래서 콘탄, 콜브랜딩을 하는 사람은 꼭 봐야 될 게 볼레틸의 볼레틸이 보통 여기는 더 높을 거예요. 저혈탄이 보통 볼레틸이 높아요. Thế nên là cái việc quan trọng của việc mình trộn than là để cái thành phần chất bốc này nó sẽ phải cao. Tức là mình khi mà mình vận hành nhà máy mình phải biết là cái tỷ lệ chất bốc ở trong cái thành phần than của mình là bao nhiêu. 그래서 잘 탄다는 거고 효율이 올라가려면 얘를 봐야 된다는 겁니다. 얘가 만약에 20%, 15% 되는 탄들도 있어요. 저희 쪽에서 보면 호주탄 이런 것들. Ví dụ như là đấy là để mình biết được là than của mình có cháy tốt hay không. 호주 오일은 Thì mình sẽ phải, cái quan trọng nhất là mình sẽ phải tìm đến cái volatility matter là cái chất bốc ở trong than của mình là tỷ lệ là bao nhiêu. Ví dụ như nó mà thấp dưới 20% thường có những cái loại than rất là thấp thì nó ví dụ than của Úc chẳng hạn thì nó sẽ thấp. 이게 낮으면 바로 어머드값은 늘어나는 건 거의 자명한 거예요. Thì 거의 nếu mà chất 확실한 bốc 거예요. của nó thấp ấy, tỷ lệ chất bốc của nó thấp thì chắc chắn là ăn hơn carbon, than không cháy nó sẽ tồn động lại nhiều. 그래서 아까 제가 안트라사이트의 가장 중요한 거는 15% 이하라는 볼레타일이라고 얘기했던 그거랑 중첩되는 내용이에요. Thì như thầy có nói là tức là than này mình chỉ thấp, than là ít cháy thì nó sẽ là cái tỷ lệ chất bốc của nó là dưới 15% đúng không ạ? 그래서 무연탄 안트라사이트탄은 더 오랫동안 보일러에 가다 놓고 됩니다. Thế tức là cái than mà tỷ lệ chất bốc này ít thì là than anthracite mà thầy có nói á, thì nó sẽ có tỷ lệ chất bốc rất là thấp và nó sẽ là than nhiệt chỉ thấp, nó sẽ ít cháy 온모드값도 많고. và nó sẽ có tồn động lại nhiều than không cháy ở trong boiler của mình. 그래서 이제 최초에 이제 이런 이 작용이 되게 중요하다는 건 이제 아시겠죠? Như mọi người biết là cái chất bốc này, cái chất bốc này nó rất là phần quan trọng để mà những cái thành phần than này nó được rách ra, nghĩa là nó sẽ chia nhỏ lại thành từ một cái thành phần to này chia nhỏ thành bên tay phải ấy. Thì đấy là cái việc, đấy là cái vai trò của chất bốc này làm cho cái phần thủy than nó rách ra. 이게 얘기를 하다 보니까 할 얘기가 너무 많아서 좀 오버됐는데 몇 분씩 쳐요? 보통 10분 쉬고 10분 쉬고 지금 저도 이제 시간이 너무 부족하니까 가장 중요한 것들만 딱 뽑아서 얘기를 하고 있는 건데도 많을 거예요. tại vì có rất là nhiều tại bài giảng của thầy có rất là nhiều phần nhưng mà thầy sẽ bỏ qua những cái phần mà mình có thể đọc được ở trong sách, và những cái phần mà quan trọng nhất thì thầy sẽ giảng cho mình
늦어서 죄송하다고 그러고 10분 Quán đang nghỉ được một chút rồi nhưng mà